Chào các bạn, video hôm nay mình sẽ chia sẻ về quá trình mình build con phím GMK67 này. Tầm 1 năm nay thì độ hot của con này chắc nó giống như là con phím RKG68 hồi trước á. GMK67 này thì hơn cái RKG68 là có mạch thuận, có núm điều chỉnh âm lượng nè, rồi có 2 kickstands bên dưới và full form zin luôn. Trên tay mình đây là một phiên bản màu đen 31 LED RGB. Con của mình ở đây là dạng gasket mount. Để mở được case của con này thì mình khuyên các bạn, nếu mà các bạn có mua thì các bạn nên mua thêm một cái dụng cụ cậy mở điện thoại như của mình đây nè. Mình nhớ đâu đó loanh quanh khoảng 10 đến 20 ngàn thôi. Tại vì trong quá trình mở thì mình thấy mở ra khá là khó nha. Mình thì mình cậy từ ở chính giữa cậy ra hai bên, tránh sử dụng tua vít nha. Tua vít dễ làm chày cái cây nhựa này lắm. Phần bên trong của cái con này thì form thì đủ hết luôn. Form case nè, form PCB nè, form cho switch đủ hết. Nhưng mình thấy form case ở dưới này nó khá là lợm, nên tí nữa là mình sẽ thay bằng form cao su lưu hóa luôn. Sau đó thì mở ốc plate ra. Bây giờ thì các bạn có thể thấy form đi kèm ha. Tháo dây của daughterboard kết nối với PCB ra. Khúc này thì cần mở 3 khớp kết nối dây lận, và cẩn thận nhẹ nhàng thôi. Cổng cáp bự nhất thì mình chọn là mở cái phần là kết nối với daughterboard, vì mình thấy là nó dễ mở hơn. Pin con này thì mình thấy là 3.000 nha, chắc cũng được 1 tháng nếu mà tắt hết led. Form cao su lưu hóa thì mình đo và cắt y chang cái form mình đi kèm luôn. Rồi ở dưới phần pin này á, thì mình thấy là còn 2 chỗ hở nữa. Sẵn có form cao su lưu hóa thì mình nhét vô đó luôn cho nó đầy. Rồi sau đó các bạn để form lên, các bạn kiểm tra có bị cấn không nha. Trên PCB thì mình tape mốt 3 lớp bằng băng keo 3M luôn. Mình thì mình không có xài led nên mình sẽ tape theo kiểu là tape kín luôn cái phần PCB, chỉ trừ chỗ phát sóng Bluetooth ra thôi. Giờ thì gắn dây lại và test thử trước khi lắp nha. Mình thì mình tháo luôn cái phần băng dính ở trên cái PCB ra. Mình thì mình thích cái bộ Step Cherry Plate Mount nên mình sẽ không có xài cái bộ stock này. Tại thật ra bộ stock thì mình thấy cũng chưa có ok lắm, nên mình không có sử dụng đến nó luôn. Switch thì mình đi là switch của Cherry MX RGB Red. Keycap thì mình đi con Black on White cho nó giống cái bộ Neo 65 của mình. Bây giờ thì mình sẽ test âm cho các bạn nghe thử xem sao nha.